có thể đợi em cả một mùa thu, nhưng mùa đông em nhất định phải tới. Nếu như mùa đông em vẫn không tới, sang năm lúc hoa đào nở rộ, anh sẽ lại đợi em. Bay xuyên thời gian, xuyên không gian để tới bên anh. Em muốn bước đi cùng anh trên đoạn đường đầy nắng. Hãy để cho em được yêu anh bằng tất cả những gì em đang có và sắp có và sẽ có. Chẳng cần biết anh có làm sao thì em vẫn mãi yêu anh. Dẫu ở bên cạnh em bao nhiêu chàng trai hơn anh, em chẳng sợ gì đâu vì anh to bằng cả thế giới này. Nơi đó chỉ dành riêng cho em. Không có sao đâu.